Hello everyone, today I'm making this video clip to teach the last lesson of this module, teaching pronunciation and teaching listening and speaking skills. So now we begin with teaching pronunciation. So first of all, we need to answer the question, what aspects of pronunciation do you teach? Well, for pronunciation, we need to teach the following important aspects. Number 1 is the sound, number 2 is stretch and rhythm, and number 3 is intonation. Now I will introduce to you two approaches to teach pronunciation. The first one is intuitive and imitative approach. The core principle of this approach is that it is based on learners' ability to listen and to imitate the sound and rhythm without giving any explicit information. For this approach, the teacher will introduce and demonstrate the sound. Then he will ask the students to repeat. He doesn't explain the sound in details. The common techniques are repetition and modeling. In contrast, we have the analytic and linguistic approach. The principle is giving clear explanation of different aspects of pronunciation, such as the position of the tongue, the manner of articulation and place. For example, you are teaching the sound E, and you need to explain to your students that it's a long vowel. In terms of the lip position, it is spread, and you need to raise your tongue high up because it's a closed vowel. And the common techniques are phonemic charts, compare and contrast activities. So this is the phonemic charts, and as you can see, we have the phonetic transcriptions of every sound in English, the vowels, the consonants, and the diphthongs. And then we have the compare and contrast activities, and in this case, it's a minimal pair. Right. So for teaching pronunciation, we have two phases. The first one is recognition phase. This phase helps the students identify sounds and sound sequences. The steps: the students listen to words or sentences pronounced by the teacher. Students discriminate sounds and sound sequence. And the second phase is production phase. The purpose is that to help the students produce sounds and sound sequences accurately. The steps: the students imitate the teacher. They repeat after the teacher. They say the words or sentences by themselves. Okay. And then we have the techniques and activities for teaching pronunciation. Listen and repeat activities, minimal pairs, use of phonetic alphabet, songs, rhymes and chants, the tongue twisters, the games, pronunciation with stories, and the videos. Now I want you to look at lesson 4 phonics in family and friends. Bây giờ khi mà chúng ta dạy hai cái nội dung cuối cùng là pronunciation và listening and speaking up, thì chúng ta chỉ sử dụng cuốn sách là Family and Friends thôi. Để tránh cái tình trạng là chúng ta bị overlap cái bài với nhau thì các em phải chuẩn bị lại thì rất là mất công, cho nên bây giờ cô quyết định là chúng ta chỉ sử dụng một cuốn sách thôi, đó là cuốn Family and Friends. Rồi bây giờ chúng ta nhìn cấu trúc của một bài dạy phát âm thì nó sẽ có những 4 phần. Phần đầu tiên là listen, point and repeat. Thì phần này là chúng ta dạy nè, đó. Và nội dung trong bài này là consonant cluster, tổ hợp các phụ âm. Sau đó thì mình có là listen and chant, rồi read the chant again, circle the words, và cuối cùng là circle the beginning letters, listen and check, vân vân. Thì trong cái bài của mình đó, trong cái phần demo của mình đó, thì chúng ta phải tiến hành tất cả những cái bài tập này. Đó, chúng ta phải tiến hành tất cả những cái bài tập này, và nếu như các em có thêm những cái sự sáng tạo nào đó thì chúng ta cứ thoải mái thực hiện trong cái phần teaching demo của mình. Và lưu ý là đối với lớp
thứ hai, thứ sáu thì chúng ta sẽ dạy từ bài 1 đến bài 6. Còn đối với lớp thứ 5 và thứ 6 thì chúng ta sẽ dạy từ bài 1 đến bài 5. Các em lưu ý thứ tự nhé. Rồi, đó là xong cái phần Teaching Pronunciation. Bây giờ chúng ta sẽ qua phần Teaching Listening and Speaking Skills. Okay? So as we have learned, we have 4 skills and they are divided into 2 groups. First, the receptive skills. They are skills used when we received information. And then we have productive skills. They are skills used when we produced information. Okay? Đây cũng là những cái kiến thức cũ của chúng ta thôi. Và khi mà dạy một cái bài nghe, when we have to teach a listening lesson, we need to go through the following stages. So first we have leading, then we have pre-listening task, during listening, the first time, during listening the second time, and expanded activities. Trong cái phần expanded activities, đó chính là phần post-listening. Okay, so now I want you to suggest the activities for each stage. Okay, so now let's have a look. For leading, we introduce the topic and then engage the learners. For pre-listening task, we predict new vocabulary, predict from pictures or titles, familiarize the students with the context of the listening text. And during listening the first time, we complete the task answering general questions, true false ordering matching. And during listening the second time, we focus on more detailed tasks, finding specific information, for example, sentence completion or gap filling. And for expanded activities, we need to explore ideas, themes from the listening to practice, speaking or writing, communicative activities, for example. Đó, như vậy thì thật ra đây là những cái nội dung mà chúng ta đã học trong những cái môn trước rồi. Tuy nhiên ở đây thì chúng ta focus vào cái chuyện là while listening, tức là during listening the first time và the second time. Như chúng ta đã biết là đối với listening á, thì chúng ta có những cái tiểu kỹ năng gọi là soft skills. Đó là chẳng hạn như là listening for the main idea or listening for the gist, and listening for specific information, listening for detailed information, and so on. Đó. Như vậy thì luôn luôn cái câu hỏi đầu tiên trong những cái hoạt động mà đầu tiên á, khi mà chúng ta nghe một lần á, thì luôn luôn đó là những câu hỏi mà để tìm nội dung chính. Còn khi mà chúng ta nghe tới lần thứ hai thì bắt đầu các câu hỏi xoay quanh những cái thông tin cụ thể, những cái thông tin chi tiết hơn với những cái dạng bài tập đặc thù. Đó, thì chúng ta học về listening. And now we have listening activities. Typical listening activities for primary students. Listen and do. Listen and draw a color. Listen and repeat. Listening exercises put things in order, identify mistakes, complete the table, and fill in the gap. Very common listening activities. Okay? And now we will continue with the speaking. First, we have key principles. Number 1, materials should match the student's language level and work knowledge. Number 2, meaning must come first. If learners do not understand the spoken language, they cannot learn it. And number 3, learners need to participate to build up knowledge and skills. Như vậy những cái nguyên tắc này thì chúng ta hiểu hết, đúng không? Tức là tài liệu học tập thì phải tương thích với lại trình độ ngôn ngữ và những cái hiểu biết chung của người học. Và cái thứ hai tức là chúng ta sẽ focus vào cái ý nghĩa. Nếu như mà người học thì không hiểu được cái ngôn ngữ nói thì họ cũng không thể học được. Và chúng ta phải involve người học vào những cái hoạt động nói trong lớp. Tức là ở đây là ý của người ta đó là chúng ta phải try your best to minimize teacher talking time and maximize student talking time. Okay? And then we have the teacher roles in teaching speaking. The teacher has several roles in teaching speaking. First, a prompter. As a prompter, his duty is to set up the context or establish the situation for speaking.
Number 2, the participant. Number 3, the feedback provider, the assessor, the observer, the resource. Okay, how about the resource? In the speaking activity, if the learners have difficulty expressing their ideas, the teacher will provide help in terms of vocabulary, structures, or language functions. And last but not least, the teacher is the organizer. Okay, several roles, right? And then I want you to look at this speaking activity. All right, so we have the worksheet, trial A and trial B. Me and mine are monsters. Find out about your partner's monster. How many eyes has monster may got? How many eyes has monster may got? Alright. Rồi, như vậy, đây là một cái hoạt động nói. Và trong cái hoạt động này thì chúng ta xác định được là có 2 điểm ngữ pháp mà chúng ta cần phải chú ý. Điểm ngữ pháp đầu tiên đó là cấu trúc là how many eyes has monster may got, đó how many has got, đó là cấu trúc. Và cái điểm ngữ pháp thứ hai đó là danh từ ở số nhiều, ok, plural nouns. Ví dụ như là this is monster Mike, he's got 5 eyes, 5 noses, 5 ears, and so on. Đó, như vậy chúng ta xác định là chúng ta có 2 điểm ngữ pháp, một cái là cấu trúc câu hỏi và một cái là danh từ số nhiều. Đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đề xuất cái phương án để dạy cái hoạt động này. Các em thấy là khi mà cô làm video clip thì cái video clip rất là ngắn. Tuy nhiên nếu mà chúng ta tiến hành trong lớp á, thì đây sẽ là cái hoạt động mà các em sẽ làm, cho nên cái thời gian nó sẽ kéo dài nhiều hơn. Chứ thật ra là nội dung nó chỉ có bao nhiêu đây thôi. Rồi, bây giờ thì cô sẽ cho cái đáp án luôn ha. Thì chúng ta có những cái bước nè. So number 1, introduce the idea of monster and generate interest. Number 2, elicit the language by drawing a monster on the board and asking children in the class for ideas. Như vậy thì đầu tiên, bước số 1, số 2 đó là chúng ta giới thiệu là hôm nay chúng ta sẽ nói về một con monster. Các em có thích monster hay không? Có bao giờ các em gặp một con monster khi mà các em đọc truyện hay xem phim hay không? Đó là những ý là generate interest đó. Sau đó thì mình sẽ elicit the language bằng cái cách là mình vẽ một con monster ở trên bảng và với 2 mắt, 3 mũi, 2 lỗ tai này nọ, và bắt đầu mình hỏi những đứa trẻ về cái con monster đó. Ví dụ như mình đặt tên đó là Peter chẳng hạn. This is monster Peter. Now tell me, how many eyes has he got? How many ears has he got? How many legs has he got? Đó, vân vân. Rồi, sau đó thì chúng ta giới thiệu cái câu hỏi. Và sau đó là we have choral drill the question. How many has he got? Then we will divide the class into 2 groups. We will deliver the handout, give the instruction, and check understanding. Then we give children 30 minutes to become familiar with the worksheet and fill out the spaces. Đầu tiên thì nó sẽ nhìn vào cái con monster của trong cái worksheet và nó sẽ điền vào chỗ trống trước. Sau đó thì chúng ta mới xếp là pair trial A with trial B. Và sau đó thì children carry out the speaking activity. And afterwards some students read out the sentences to the rest of the class. Đó, thì đây là những cái bước mà chúng ta có thể tiến hành để dạy cái hoạt động này. Và bước cuối cùng sẽ là cái bước mà người thầy đóng vai trò là một feedback provider. Đó, các em hình dung được ha. Và chúng ta sẽ xử lý những cái nội dung hoặc những cái hoạt động nói trong cuốn sách Family and Friends như vậy. Rồi, bây giờ đến với nội dung của bài nè. Ví dụ như là cô có lấy một cái bài trong Family and Friends. Thì các em thấy là trong cái bài này, đầu tiên thì mình có cái phần listening nè. Đó, thì đây là cái phần listen. Và sau đó thì mình sẽ có là phần speaking. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta phân tích kỹ á, thì cái phần speaking này nó là cái phần post listening của cái hoạt động trên đấy. Tức là sau khi mà chúng ta nghe xong á, thì chúng ta sẽ có cái speaking này.
để mà chúng ta củng cố nội dung trong bài nghe. Đó, thì các em thấy là thật ra là trong bài nghe thì nó sử dụng những cái câu hỏi là how old is Katie nè, when is her birthday nè, where is she from nè, what is her favorite season. Thì trong cái phần speaking chẳng qua là personalization, tức là mình hỏi về bản thân của bạn, bản thân mình và bản thân của bạn mình. Tuy nhiên là mình sử dụng đúng những cái câu mà trong bài nghe. How old are you, where are you from, what's your favorite season. Đó, như vậy thì khi mà chúng ta triển khai các hoạt động speaking này thì cũng không phải là một cái hoạt động speaking độc lập. Cho nên là cô đề xuất là các bạn nhìn cho cô cái phần fluency time trong cuốn Family and Friends, và chúng ta có một cái hoạt động speaking. Ví dụ như là trong bài này thì chúng ta có hoạt động speaking là talk with your friends, và chúng ta hỏi về cái chủ đề là sở thích nè, hobbies nè, play tennis, fish, take photos, vân vân. Và chúng ta luyện tập những cái cấu trúc nào đó thì chúng ta phải tự phân tích. Cho nên là đối với phần speaking thì cô yêu cầu các bạn sẽ sử dụng trong fluency time. Rồi, các bạn đồng ý ha? Và chúng ta sẽ phân chia như thế này. Số lẻ thì chúng ta sẽ dạy listening, và số chẵn thì chúng ta sẽ dạy speaking. Như vậy đối với lớp thứ 2, thứ 6 á, thì nhóm 1, nhóm 3, nhóm 5 chúng ta sẽ dạy listening, nhóm 2, nhóm 4, nhóm 6 chúng ta sẽ dạy speaking. Đó, ok. Rồi, như vậy là nhóm 1, nhóm 3, nhóm 5 thì khi mà các bạn dạy listening á, thì các em cũng sử dụng đúng unit theo cái thứ tự bốc thăm luôn. Ví dụ như nhóm số 1 thì các em sẽ dạy listening của bài 1, nhóm số 3 thì các em sẽ dạy listening của bài 3, nhóm số 5 thì các em sẽ dạy phần listening của bài 5, để đỡ mất công phải thay đổi. Còn đối với nhóm speaking á, thì các em sẽ lấy tuần tự là trong sách Family and Friends á, thì mình có 5 cái fluency time. Thì đối với nhóm số 2 các em sẽ lấy fluency time 1. Đối với nhóm số 4 các em sẽ lấy là fluency time 2. Và đối với nhóm số 6 thì các em sẽ lấy phần speaking của fluency time 3. Rồi tương tự với cái lớp thứ 3, thứ 5 thì nhóm 1, nhóm 3 và nhóm 5 thì các em dạy listening, nhóm 2 và nhóm 4 thì các em dạy speaking. Và bài thì trùng với cái số thứ tự, ví dụ như là nhóm 1 thì sẽ dạy phần listening bài 1, nhóm 3 dạy listening bài 3, nhóm 5 dạy listening bài 5. Nhóm 2 thì dạy speaking, qua speaking thì chúng ta sẽ lấy cái phần fluency, thì nhóm số 2 thì các em sẽ dạy fluency 1, và nhóm số 4 thì các em sẽ dạy phần speaking của fluency 2. Ok, rồi như vậy là chúng ta đã rất là rõ ràng về cái nội dung sắp tới ha. Và bữa tới thì các em sẽ lên demo, đầu tiên là phần teaching pronunciation, và bữa tới thì cô yêu cầu sẽ là phần demonstration của 3 nhóm. Okay, rồi, so that's the end of the lesson today. Goodbye and good night.